Mùa mưa đến rồi, cỏ và các loại thực vật sẽ nhanh chóng sinh sôi nảy nở, hoặc có thể hơn thế nữa, nó có thể lan rộng hoặc xâm chiếm mảnh đất trống trước hương nhà của chúng ta. Thỏ, một loài động vật ăn cỏ, nó có thể tận dụng nguồn phụ phế phẩm nông nghiệp, có thể ăn gần như tất cả các loại cỏ mọc tự nhiên ở đồng bằng sông Cửu Long. Thỏ là một loài thú cưng khá đáng yêu. So về giá thành trong tất cả các loại thú cưng như chó, mèo thì nó có thể kể đến như là một loài thú khá thân thiện và rẻ tiền. Thỏ có sức sống rất mạnh mẽ, ít bệnh, lại đẻ nhiều và mắng đẻ.